Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 100 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, bệnh tay chân miệng là một bệnh phổ biến ở trẻ nhỏ từ 0 cho đến 5 tuổi, là một bệnh truyền nhiễm lây lan rất nhanh trong cộng đồng và có thể gây ra các biến chứng nguy hiểm như căn bệnh viêm màng não, viêm cơ tim, viêm phổi. Trong chương trình tuần này, xin mời quý vị cùng lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ chia sẻ cho chúng ta về căn bệnh tay chân miệng. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học tuần này, tôi sẽ trình bày với các bạn một cái căn bệnh rất thường gặp ở trẻ em, đó là bệnh tay chân miệng. Phần thứ nhất tôi sẽ trình bày về định nghĩa bệnh tay chân miệng là gì. Bệnh tay chân miệng đó là một cái bệnh truyền nhiễm và nó được lây truyền từ người này sang người khác và nó có thể gây thành dịch. Biểu hiện đặc trưng của cái bệnh này đó là những cái vùng da nó bị tổn thương và đặc biệt là nó tồn tại những cái mụn bóng nước, tập trung chủ yếu là tại miệng, ở trong lòng bàn tay, lòng bàn chân của trẻ, có khi là nó xuất hiện ở gối, ở mông nữa. Và cái đường lây truyền chính của cái bệnh tay chân miệng này là nó qua cái hệ thống tiêu hóa, nó truyền từ nước bọt của người bệnh qua người lành, hay là thậm chí là phân của người bệnh mà nó phát tán ra bên ngoài môi trường thì nó cũng là cái nguồn lây bệnh. Cho nên là nó rất là dễ gây thành những cái ổ dịch lớn như là nhà trẻ, trường mẫu giáo hoặc là những cái nơi tập trung đông trẻ con, thì đó là những cái nguồn lây chính. Mời quý vị nhìn ở trên màn hình, quý vị thấy đây là những cái tổn thương của tay chân miệng, thì quý vị thấy không, giống như là cái mô tả của nó, bệnh nó xuất hiện ở tay, ở lòng bàn tay, lòng bàn chân, ở miệng và đôi khi xuất hiện ở gối, ở mông. Thì đó là cái tổn thương chính của cái bệnh tay chân miệng. Cái nguyên nhân chính gây ra cái bệnh tay chân miệng là do virus đường ruột, và điển hình là nó có hai cái nhóm tác nhân chính thôi, là Coxsackie A16 và Enterovirus 71, hay người ta còn gọi là EV71. Đây được coi là một cái virus mà nó có cái sức sống rất là mãnh liệt và sống dai dẳng. Nó có thể sống trong một cái biên độ nhiệt độ rất là cao các bạn. Nó có thể sống từ rất lạnh cho đến rất nóng. Điển hình là nó có thể sống được mức độ lạnh là âm 40 độ C nó vẫn sống được. Và ở nhiệt độ cao thì 560 độ C nó vẫn sống được. Nó chỉ bị tiêu diệt khi mà trên 560 độ C và phải thời gian mà nấu sôi của nó là phải trên 30 phút thì cái virus này nó mới chết được các bạn. Và nếu mà ở môi trường bên ngoài đó thì nó có thể sống được 3 tuần. Trong đó những cái môi trường sinh hoạt chung, thường là những cái nơi tập trung virus như là đồ dùng ăn uống, hay là những cái mặt bàn, hay là những cái đồ chơi chung của trẻ con đó, bàn ghế vân vân, thì đó là cái môi trường rất tốt cho cái virus này nó lây lan các bạn. Đặc biệt là cái enterovirus nó chịu được cái biên độ pH nó rất là cao, nó có thể từ rất là axit cho đến rất kềm. Cái biên độ pH của nó từ 3 đến 9. Thì do đó cho nên là nó ít bị ảnh hưởng bởi các cái chất hòa tan lipid như là cồn chẳng hạn, hay là ete. Nhưng mà nó lại có cái nhược điểm là nó rất là dễ bị bất hoạt bởi các cái dung dịch sát khuẩn thông thường thôi, như là nước Javel chẳng hạn, đó là sodium hypochlorite 2% đó các bạn, thì cái đó nó rất là dễ tiêu diệt nó. Thậm chí là nước oxy già mình đó các bạn, cái loại nước mà mình để rửa vết thương đó, thì nó cũng rất là dễ bị bất hoạt, dễ bị tiêu diệt nó. Và đó là cái việc mà chúng ta cần phải rửa tay, vệ sinh tay bằng nước oxy già hoặc là bằng xà bông. Nó có cái chất Javel thì nó cũng rất là hiệu quả trong cái việc phòng ngừa lây bệnh các bạn. Cái bệnh này thì đặc biệt là nó xuất hiện chủ yếu là ở trẻ con từ 5 tuổi trở xuống. Thỉnh thoảng thì trẻ lớn hơn cũng có, hay là người lớn cũng có, nhưng mà cái tỷ lệ nó rất là thấp, không có đáng kể các bạn. Thì đó là cái vấn đề lây lan của cái con virus này, cũng như là cái tác nhân của nó. Thì các bạn thấy đó là nó là một cái virus mà rất là khó tiêu diệt nó. Tuy nhiên với những cái dung dịch thông thường như là Javel chẳng hạn, hay nước oxy già, thì nó lại rất là dễ dàng bị tiêu diệt. Thì tôi sẽ nói về các cái tổn thương điển hình của nó.
Thì thứ nhất đó là nó bị loét miệng. Ở trên màn hình các bạn thấy đó là ở cái miệng của trẻ nó bị loét ra, thì nó sẽ hình thành những cái mụn bóng nước, nó có đường kính từ 2 đến 3 mm thôi. Và khi mà nó xuất hiện ở trên cái niêm mạc của miệng như vậy đó thì nó có thể vỡ ra, nó tạo thành những cái vết loét rất là đau, và nó làm cho trẻ con hay chảy nước miếng hay nhiễu nước bọt là vậy. Cái bóng nước đó nó kích thước từ 2 đến 10 mm và nó có cái màu xám hình bầu dục. Cái thỉnh thoảng nó có xuất hiện ở mông, ở gối của bé nữa, và đôi khi nó xuất hiện những cái hồng ban, cái dạng mà hồng ban thôi chứ không có mụn bóng nước lên. Và cái bọng nước thì nó đặc trưng là nó nằm ở trong lòng bàn tay, lòng bàn chân, và cũng có khi nó lồi lên hoặc là cũng có khi nó ẩn ở dưới da thôi. Thì những cái mục này thì nó không có đau gì cả. Đúng như là cái mô tả, cái tên gọi của nó là những cái tổn thương này chỉ xuất hiện ở lòng bàn tay, lòng bàn chân, ở trong miệng nha các bạn ha, ở chung quanh miệng nữa, cho nên người ta mô tả như vậy để cho chúng ta dễ hình dung ra. Rồi khi mà nó nhiều hơn, những cái bọng nước này nó phát triển nhiều hơn nữa thì nó có thể khắp người cũng có nữa. Và đôi khi là có nhiều trẻ thì nó lại không có nổi rầm rộ như thế này, nó chỉ có vài cái tổn thương, một vài cái mọng nước rất là kín đáo ở như trong hầu họng của trẻ con thôi, làm cho chúng ta dễ nhầm với những cái bệnh cảnh khác như là viêm họng chẳng hạn. Thậm chí mà một số bác sĩ không có kinh nghiệm thì cũng nhầm với lại viêm họng lắm. Đó là cái đặc trưng của cái con virus này. Thì những cái triệu chứng không điển hình của bệnh chân tay miệng này đó nó cũng có, mà nó xuất hiện những cái dạng mà hồng ban, những cái nốt nhỏ li ti thôi, nó làm cho chúng ta dễ nhầm lẫn với các bệnh lý như là sốt phát ban hay là bệnh thủy đậu chẳng hạn. Thì các bạn chú ý là cái tổn thương đặc thù của nó là ở trong lòng bàn tay, trong lòng bàn chân nha các bạn. Như là sốt phát ban hay là bị thủy đậu thì đặc biệt là ở trong lòng bàn tay, lòng bàn chân nó lại không có nha các bạn nha. Thì cái đó là cái cách để mà phân biệt với lại bệnh thủy đậu và cái bệnh tay chân miệng này. Tôi sẽ đi trình bày cái phần thứ tư là cái triệu chứng lâm sàng của nó. Thì từ khi mà nó nhiễm cái con virus này vô đó thì chúng ta gọi là cái thời gian ủ bệnh của nó đó. Thì thường là nó không có một cái biểu hiện gì, trẻ con nó đôi khi nó vẫn sinh hoạt bình thường, cho nên là mình không phát hiện ra cái thời gian ủ bệnh của nó. Thì cái thời gian này nó có thể kéo dài từ 3 đến 7 ngày thì nó mới bắt đầu nó qua cái giai đoạn thứ hai là cái giai đoạn khởi phát. Thì cái giai đoạn khởi phát này nó diễn ra rất là nhanh, trong vòng 1 đến 2 ngày thôi, với các cái biểu hiện cụ thể là nó cảm thấy là nó đau họng, có khi là bé sốt nhẹ, quấy khóc, rồi nó biếng ăn. Nó đã có tổn thương ở trong cái niêm mạc miệng nó rồi, nó biếng ăn và đôi khi nó tiêu chảy nữa. Thì cái đó là cái giai đoạn khởi phát. Tới cái giai đoạn toàn phát, tức là cái giai đoạn mà những cái triệu chứng nó nổi lên rất là rầm rộ, thì chủ yếu là nó phát ban những cái mụn bóng nước này ở những cái vùng như là tay, chân, miệng, và nó viêm loét là cái dấu hiệu rất là thường gặp mà khi mà nó bị cái tay chân miệng này. Và loét miệng thì nó được phát hiện hầu hết là tại cái hầu họng của nó, gần cái lưỡi gà đó các bạn. Và đôi khi là mình thấy nó nổi ở cái niêm mạc má hai bên nữa, môi, ở lưỡi nó cũng có. Và tùy theo cái số lượng của nó có khi là một vài nốt thôi, cũng có khi là nổi rất nhiều, làm cho trẻ rất là đau và bỏ ăn bỏ bú luôn. Thì đó là những cái biểu hiện ở miệng. Và qua cái giai đoạn mà nó toàn phát lên như vậy rồi đó thì nó sẽ tới cái giai đoạn lui bệnh. Thì thường là từ 3 đến 5 ngày sau khi mà nó phát ban như vậy thì nó sẽ từ từ nó hồi phục hoàn toàn, và nó không để lại một cái dấu hiệu sẹo nào hết nếu mà nó không có những cái biến chứng. Và tôi cũng xin nói lại cái sốt ở như trong cái bệnh tay chân miệng này, thường là trẻ nó chỉ sốt nhẹ thôi, nhiệt độ nó dao động từ 37 độ 5 đến 38 độ thôi chứ không có sốt cao. Những cái trường hợp mà sốt cao từ 39 đến 40 độ đó thì chúng ta phải đề phòng coi là trẻ nó có những cái biến chứng bội nhiễm gì hay không. Và cái phát ban trên da nó dưới cái dạng mà nước ở lòng bàn tay, lòng bàn chân, đầu gối thì nó cũng thường là nó tồn tại trong khoảng thời gian là dưới 7 ngày thôi, thì nó sẽ biến mất vĩnh viễn và không hề để lại sẹo gì. Trường hợp mà nó bị bội nhiễm thì nó mới có thể để lại sẹo thôi các bạn. Các bạn quan sát là trên cái hình trên màn hình nha các bạn ha, đó trong lòng bàn tay đó, các bạn thấy không, là nó nổi đầy ở trong lòng bàn tay, lòng bàn chân.
chứ không có như những cái bệnh khác thì trong lòng bàn tay, lòng bàn chân nó không có hề có nha các bạn ha. Tôi sẽ nói về phần thứ tư là cái bệnh này nó là nhiễm virus, cho nên là nó tự khỏi chứ nó không có thuốc điều trị đặc hiệu. Tuy nhiên chúng ta phải đề phòng những cái biến chứng của nó. Thì trẻ con nó chuyển nặng là chính là những cái biến chứng này, chứ bản thân cái bệnh tay chân miệng thì thường là tự khỏi các bạn. 90 đến 95% là nó tự khỏi. Chỉ còn lại một số ít thì nó gây ra các biến chứng. Thì cái biến chứng đó là cha mẹ và những cái người mà chăm sóc bé thì cần phải biết để mà phát hiện sớm kịp thời, để tránh những cái biến chứng ảnh hưởng trầm trọng tới sức khỏe của bé, thậm chí là tử vong nữa các bạn. Thì nó có hai cái biến chứng cần phải chú ý. Thứ nhất là cái biến chứng về não, về thần kinh đó các bạn. Thì nếu mà một trẻ con nó đang là bị bệnh tay chân miệng mà nó có các cái biểu hiện như là nó hay giật mình, rồi nó đi siêu vẹo nó không vững, hay là mắt nó nhìn ngược lên, cái mắt nó chớp dạ nhãn cầu nó bị rung giật vậy các bạn, hoặc là nó đi siêu vẹo, nó chới với. Trẻ nhỏ thì tự nhiên nó giật mình, nó chới với lên như thế này, thì những cái đó là cái biểu hiện mà ảnh hưởng tới não, như là viêm não, viêm màng não chẳng hạn. Thì những cái đó là chúng ta phải kịp thời đưa bé đi bệnh viện để được chúng tôi thăm khám và điều trị một cách tích cực. Cái biến chứng thứ hai nữa là biến chứng về hệ hô hấp và tim mạch các bạn. Thì khi mà nó để lại biến chứng, thường là nó để lại biến chứng viêm cơ tim, rồi nó bị suy tim, nó có thể gây viêm phổi, phù phổi cấp, hoặc là nó bị viêm phổi suy hô hấp rất là nặng nề các bạn. Và nếu mà chúng ta không có xử lý kịp thời những cái biến chứng đó thì nó có thể gây tử vong các bạn. Đó là những cái biến chứng. Qua phần thứ 5 thì tôi sẽ trình bày với các bạn về cái cách phòng ngừa bệnh này. Thì như các bạn đã biết, đây là một cái bệnh do siêu vi, cho nên là hiện nay chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và cũng không có thuốc tiêm phòng nó các bạn. Cho nên là chúng ta phải chú ý tập trung để tránh những cái lây lan từ người này qua người kia. Thứ nhất đó là chúng ta phải hạn chế tiếp xúc với cái người bệnh bị mắc tay chân miệng. Rồi những cái trẻ mà đã bị mắc tay chân miệng rồi thì chúng ta nên cho trẻ cách ly tại nhà ít nhất là 2 tuần, 14 ngày các bạn, để tránh cái lây lan, nhất là những cái trẻ mà đi nhà trẻ hay đi mẫu giáo hay đi học chẳng hạn, thì chúng ta phải cách ly bé. Rồi chúng ta vệ sinh cái môi trường sống của bé bằng cách là chúng ta vệ sinh phòng ốc, khử khuẩn toàn bộ giường bệnh, rồi quần áo của trẻ bằng chloramin B 2%. Thì cái chloramin B này rất rẻ và ở các cái hiệu thuốc đều có bán hết các bạn. Chúng ta rất là dễ dàng để chúng ta khử khuẩn bằng cái chloramin B này. Rồi chúng ta những cái người mà chăm sóc bé cũng vậy, chúng ta phải có khẩu trang và chúng ta phải vệ sinh tay chân, quần áo của chúng ta mỗi một lần chúng ta tiếp xúc với trẻ để tránh cái lây lan ra. Rồi người nhà và kể cả nhân viên y tế cũng vậy, chúng ta cần phải rửa tay bằng cái thuốc kháng khuẩn. Rồi khi mà chúng ta chăm sóc người bệnh thì chúng ta cũng phải sau khi mỗi lần chăm sóc thì chúng ta vệ sinh cẩn thận thì nó sẽ tránh được những cái lây lan. Phần thứ 6 thì mình sẽ bàn về cái vấn đề điều trị của cái bệnh tay chân miệng này. Thì như các bạn đã biết, tay chân miệng là một bệnh nhiễm siêu vi, nó không có thuốc điều trị đặc hiệu, chủ yếu là chúng ta điều trị triệu chứng thôi. Điều trị triệu chứng tức là nó sốt thì hạ sốt, đau đầu thì giảm đau đầu, bé đau do nó nổi những cái mục ở như trong miệng, bé không ăn được thì chúng ta có những cái thuốc để giảm đau, hỗ trợ cho bé bằng các loại vitamin để nó qua được cái chu kỳ đó thì nó sẽ tự hết, và nó có sức đề kháng thì nó sẽ tránh được những cái biến chứng do cái bệnh này gây ra. Thì về nguyên tắc điều trị đó thì chúng ta phát hiện sớm, điều trị sớm và cách ly bé, rồi bảo đảm đủ dinh dưỡng, nâng cao thể trạng cho bé. Đặc biệt là có một lưu ý với các bà mẹ nữa là chúng ta tuyệt đối không được chọc vỡ những cái mụn nước ở trên da của bé ra. Bởi vậy như vậy thì nó sẽ có cái nguy cơ bội nhiễm, tức là nó nhiễm những cái vi trùng ở bên ngoài vô, và nó bội nhiễm như vậy thì nó có thể trở thành những cái vết sẹo ở trên da của bé. Còn nếu mà chúng ta để nguyên thì khi mà nó khô đi, nó sẽ từ từ nó sẽ biến mất vĩnh viễn các bạn. Chỉ những cái mụn nào mà trong cái quá trình mình sinh hoạt nó tự vỡ ra thì mình phải chịu thôi, còn tuyệt đối là các bạn đừng có chọc lể những cái mụn nước đó ra. Cụ thể thì chúng ta vệ sinh răng miệng cho bé hàng ngày, tránh những cái kích thích tiếp xúc với lại những cái môi trường nóng bức chẳng hạn. Và khi mà trẻ sốt thì chúng ta
cho uống thuốc hạ sốt và lau mát cho bé. Nếu nhiệt độ của trẻ mà từ 38 độ 5 thì chúng ta mới cần phải dùng thuốc. Thì cái thuốc chủ yếu vẫn là paracetamol nha các bạn. Dùng cái liều lượng là 10 tới 15 mg trên 1 kg cơ thể, và chúng ta không có dùng quá 4 lần trong một ngày, 4 lần trên 24 tiếng. Và chúng ta bù nước điện giải cho bé bằng nước Orezon, nước trái cây như nước dừa, nước chanh, nước cam chẳng hạn. Và khi mà trẻ con mà nó bị những cái vết loét ở miệng, nó không ăn được đó, thì chúng ta dùng cái dung dịch glycerin borat đó các bạn. Cái dung dịch này thì bán phổ biến ở tất cả các cái nhà thuốc, ở đâu cũng có bán, rất là rẻ và rất là dễ mua các bạn. Chúng ta dùng cái dung dịch glycerin borat ở trên màn hình này các bạn thấy đó, thì các bạn có thể tham khảo. Và nếu mà các cái bé của các bạn mà bị thì chúng ta mua để mà sát khuẩn miệng cho bé, nó sẽ làm cho bớt đau đi, bé dễ ăn. Hoặc là những cái loại gel rơ miệng để sát khuẩn cũng vậy, nó rất là dễ dàng tìm ở trên các cái hiệu thuốc đó các bạn. Thứ ba nữa là chúng ta bổ sung các cái loại vitamin để cho bé tăng cái sức đề kháng lên, mau hồi phục và tránh được những cái biến chứng các bạn. Có một điều cần các bạn lưu ý, đó là đa số thì các bạn chỉ có chăm sóc bé tại nhà thôi, không cần phải đến bệnh viện. Nếu mà tay chân miệng ở độ 1, độ 2 chúng ta cũng chỉ có theo dõi ở nhà thôi. Nhưng vậy thì khi nào thì chúng ta cần đưa bé tới bệnh viện thì chúng ta phải kịp thời theo dõi và phát hiện những cái dấu trở nặng để chúng ta đưa các bé đến bệnh viện kịp thời. Thứ nhất là nó sốt cao trên 39 độ, rồi bé khó thở, thở nhanh, thở hổn hển, mệt lả ra, hoặc là bé đang là ngủ mà bị giật mình chới với các bạn, đang ngủ giật mình lên như thế này, chới với rồi nó khó ngủ, thì cái đó là những cái triệu chứng ảnh hưởng tới thần kinh. Hoặc là bé nôn nhiều, đi loạng choạng, mình nhìn da của bé đó thì có thể là bé nổi cái vân tím tái lên, chân tay lạnh vã mồ hôi ra. Còn nặng hơn nữa thì nó có thể co giật hay hôn mê. Thì khi mà chúng ta gặp được những cái triệu chứng đó, một trong những cái triệu chứng đó ở trên trẻ, thì chúng ta phải cho trẻ nhập viện ngay để được điều trị tích cực, tránh những cái biến chứng rất là nguy hiểm, như là viêm não, viêm màng não, viêm cơ tim, viêm phổi chẳng hạn. Đó là những cái biến chứng cực kỳ nguy hiểm mà chúng ta cần phải theo dõi bé ở nhà để mà phát hiện kịp thời và đưa đến cơ sở y tế để cho chúng tôi điều trị tích cực. Thì tôi đã trình bày với các bạn một cách khái quát nhất về cái căn bệnh tay chân miệng này. Cũng xin nhắc lại với các bạn, đây là một cái chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức thôi. Cho nên là chúng tôi chỉ truyền tải những cái khái niệm cơ bản và chúng tôi dùng những cái từ ngữ rất là dễ hiểu cho cộng đồng, chứ không dùng những cái từ ngữ mang cái tính chất hàn lâm như là các cái chương trình dành cho nhân viên y tế. Nếu mà các bạn có nhu cầu tìm hiểu sâu hơn về cái bệnh tay chân miệng này thì chúng tôi sẽ phục vụ các bạn ở những cái chương trình khác dành riêng cho nhân viên y tế. Rất mong được sự ủng hộ của các bạn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về căn bệnh tay chân miệng ở trẻ nhỏ. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các bệnh lý thường gặp và các giải pháp về sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một mùa Giáng sinh an lành, một năm mới an khang và thịnh vượng. Xin kính chào tạm biệt.